Alo alo, thử mic. Alo alo alo. Alo alo. Alo alo alo. Revelio. Valio. I can't wait till all my sisters are at Hogwarts. Revelio. Bên kia có cái cửa cho mình giải đố kìa. Fuck. Revelio. Nói chuyện với giáo sư. Sau rồi vô mấy cái chỗ này giải đố nữa mới mệt. Revelio. Revelio. Hello there. Có đây nhiệm vụ Perhaps you can help me. Hello. nhiệm vụ phụ thì mình Well- không cần phải nghe, nó cũng nói nghe có vẻ thú vị đấy. Following a Hogwarts. Wonderful. You can keep whatever treasure lies at the... Very well. I shall. Fair enough. Me? Nó nằm, cái kho báu nó nằm ở chỗ cái con ngựa. Ờ. Ở bên ngoài chỗ cái con gì bộ xương. Từ cái cửa ngoài cái ngoài công viên, cái hình tự cục má hay vậy. Revelio. Phải nằm ngoài chứ phải nằm đây. Đi xuống. Heard you're defending Hogsmeade against trolls.
Revelio. Đây. A rhinoceros skeleton. I'm on the right track. Ok, đầu tiên là con tê giác này là đúng rồi nè. Tê giác này là đúng rồi nè. Từ con tê giác. Từ con tê giác sẽ đi dùng cái kêu kia. Gặp cái bức tranh để dùng chữ cái gì đó. Revelio. Nằm ngoài đây. Đây, chính xác là con nằm ở đây. There's the fountain. I'm getting closer. Đến gần hơn rồi. The Daedalian keys are back. Aren't they brilliant? Đúng rồi, nó sẽ nằm trong cái bức tranh. Hello bạn Trung nha, đang canh hộp gà chính là hộp gà nữa hả bạn? Bây giờ mình sẽ tới hồ nước, xong rồi sẽ tới một cái bức tranh. Vậy là phải tìm cái bức tranh. Mình sẽ tìm cái bức tranh. Revelio. Khóa cấp 1 mới mở rồi. Tôi đang tìm cái bức tranh đấy mà. Ở bên trong bên đây cơ. Tôi đang tìm kho báu chung à. Revelio. This stairwell looks promising. Cái gì? Cầu thang này có vẻ quen quen. Protego. Lumos. Có khi là nó trên đây. I'll be weak from space. This looks like the portrait from the map. Now, where's the treasure? Aha! There was a doorway hidden within the portrait. Wow. I wonder what came of Arthur's search. Ok, vậy là mình được kho báu rồi đó hả? Hả? Má ơi. I adore. Ok, bức tranh. Đã kiếm ra bức tranh. Con nhỏ này là nhiệm vụ gì? Làm mấy cái nhiệm vụ này nó cho mấy cái kỹ năng. Hello, Nellie. You seem excited about something. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. If you manage to open a cabinet, I'd love to know what you find, if anything. 15 cái này mình kiếm được đó, mình sẽ dễ lấy được một cái áo thời trang. Và cái này thì mình đi dọc đường thì hay gặp lắm. Nhưng mà còn nhất là còn cái cuối cùng, cái hai cái kiếm bãi cất lắm chứ mà má kiếm đéo ra luôn. Kiếm lòi mắt luôn, kiếm mà muốn sưng con mắt luôn. Nó chỉ cho mình một cái thôi, sau này mình phải tự đi kiếm. Kêu phải tự kiếm mới vui chứ chỉ sao vui kiểu thế.
Má tự nhiên tôi xích dầu, tôi hửi dầu xong giờ tôi quẹt vô mắt tôi, giờ nó cay vãi cất luôn. Má ngu, không có cái ngu nào bằng cái ngu này. Revelio. Trời ơi. Ngu quá Lì ơi, cay mắt mẹ nó. What's this one about? Kiếm được đủ cái kiếm không ra, càng ngày càng phát trễ. Revelio. Càng phát trễ thì đúng là thiệt. Cái kiểu như nó ăn hiếp mình đó Trung. Kiểu nó thấy kiểu là Trung là người đang cần công việc, chứ cái kiểu như nó không cần Trung vậy. Bó tay. Này thì tôi chả giúp được gì Trung. Đây. A Daedalian key. Wonder where it might lead me. Revelio. Ủa đâu vậy? Nó chạy đâu rồi? Má nó chạy đâu vậy? Ở đây, nó chạy bên đây. Em hẳn sẽ rất vui khi biết rằng chị đã nhận được thư từ người liên lạc của chị ở Capri. Họ đã thừa nhận rằng trên thực tế họ đã hiểu sai về mưa sao băng. Có vẻ như một nhà thiên văn người Ireland và người Anh đều dựa trên công trình được thực hiện bởi một nhà thiên văn người Ý. Em biết đấy, họ đều là monger cả. Theo như chị biết, họ định để cái từ kia mình không biết đọc, là họ định để đề xuất tính toán vị trí của bụi khí quyển trái đất như một công cụ để tìm mối liên kết giữa sao băng và sao chổi. Rất tuyệt vời, không thể tưởng tượng được họ có thể còn làm được những gì nếu như sử dụng một chiếc kính thiên văn được phù phép. Dù hơi bực khi trong thư của mình chị vẫn cần phải tiếp tục dùng bút danh rồi còn là một học giả lịch thiệp. Mặc dù chị cũng khá muốn được dùng danh tính bí mật của mình, nó khiến chị hơi khó chịu một chút. Chị mong chờ chuyến đi của chúng ta tới vào cuối năm, chúng ta sẽ có một chuyến phiêu lưu tuyệt vời. Chị rất nhớ em gái yêu quý của chị. Hy vọng em vẫn khỏe mạnh yêu thương. There's the cabinet. How do I get this key in there? That's Mày it. chạy hả con? An old coin. Đồng xu Perhaps là Nelly knows what it means. Vậy là mình Revelio. sẽ được thời trang của nhà Gryffindor. 15 đồng xu. Khó nhai lắm, chỉ để lấy cái skin bộ đồ thôi đó. Xoay thì cũng chịu thiệt. Off on another adventure, are we? Này thì không biết giúp bạn sao. Coi bằng 3G thì chịu thôi bạn ơi. Bây giờ người ta đăng ký lên 4G hết rồi, 4 với 5G hết rồi. Thì coi nó đỡ hơn. Mà thường cái dòng mà 5G, coi 5G yếu lắm, mà coi 4G thì nó ok hơn. Tôi điện thoại tôi xài mẹ vậy đó. Thì nâng cấp 4G lên, nó có 4G yếu siêu à. Sau lên 5G thì 4G ok, mà tại vì cái điện thoại của tôi nó bị khùng rồi, nó yếu rồi. Hello chồng yêu. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nelly. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant. What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like a Gryffindor house token. I bet it unlocks our house chest. I call them house chests. I've seen the one in our common room and heard there are also in the other common rooms. Keep an eye out. Okay. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. I should see this through and find the Gryffindor house chest. Mà em ở bên cạnh chị là em bám dính dây keo để dán cho. Má
người ta đang chơi Spider-Man 2 mình không có thì mình chơi game này thôi. Để coi năm sau tôi đi làm tôi cố để dành dụm tôi phải sắm một con PS5 để hưởng thụ những cái con game, những niềm đam mê. Có cái là mua game của nó mới là một chuyện nữa nè, má nó 1 triệu mấy. Cay lắm, game của con PS5 tụi má mua xong rồi nuôi game nó thấm lắm. Nuôi game nó khóc thét. Revelio. Mua máy xong còn mua game mẹ khóc thét. Phần đó là nó BK hay lắm bạn. Phần đó màn combat của nó hay, với lại tôi thấy cốt truyện nó cũng tương đối hay đấy chứ. Tại tôi có coi. Tôi thấy nó hay đấy chứ không phải là không hay đâu. This must be my... Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. 16 chứ không phải 15 mà. Ok 16, vậy là còn 15 nữa. Tôi coi thấy hay chứ. Phần combat của nó đã thì kiếm những đồng xu xung quanh nhà. Thôi thì kiếm sau đi mấy má ơi. Đi vòng vòng gặp đi là làm thôi chứ giờ kêu kiếm bà nội gì. Chỗ cất lâu đài cát là gì. Quay lại chỗ thằng này trả đi cùng cho nó. Thấy phần đó combat đã thật sự ấy. Quýnh đã tay luôn. Mà bố Dũng sao game mới ra mà ông có Việt hóa hay mình ta. Thấy ông chơi có Việt hóa nha. Hay là cũng game Sony nó cho Việt hóa mọi người. Cái này cũng hơi khó hiểu nhờ. Hay là Sony bây giờ nó cũng hợp tác. Tại vì game nó nghĩ là ở Việt Nam mình giờ chơi cũng nhiều nên bây giờ nó cho làm Việt hóa tiếng Việt của game thì người Việt Nam chơi luôn ta. Tôi nói thiệt với mọi người, tôi ước gì trên thế giới này bây giờ Việt Nam mình sẽ được làm game, họ sẽ làm có ngôn ngữ tiếng Việt mình á, tiếng Hàn, tiếng Trung, tiếng gì họ có mà họ đéo có làm tiếng Việt cho mình, buồn nhờ. Việc xếp độc quyền hả? Mà game mới ra em nghĩ làm sao mà Việt hóa liền được, nó hay chỗ đó. Made any progress with your... Hello. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything. Doesn't mean I'm obliged to agree. Cái đó là Việt hóa xu. Mà sao tôi thấy có nhiều người chơi họ vẫn thích chơi tiếng Anh hơn hay sao nhỉ? Revelio. Vậy đỡ quá ha. Tôi ước gì mong rằng sau này Việt Nam mình họ cũng sẽ làm con game ra để cho Việt Nam mình có một cái gì gọi là thì giáo sư riêng, như thể lịch trình của ta chưa đủ dày đặc. Bộ vừa giao cho ta nhiệm vụ sắp xếp một chuyến đến Hogwarts cho một học sinh mới. Có thể thầy không tin nhưng là một học sinh năm thứ 5 với ta nó khá là bất tiện. Giáo sư Wedding khăng rằng nó cần hộ tống mà một gia sư riêng để dạy nó căn bản trước khi khóa học bắt đầu. Ta phải giao việc này cho thầy. Hãy đến gặp giáo sư đi để biết thêm chi tiết. Giáo sư Phi cái đọc má tên đọc khéo biết đọc sao. Revelio. Thế thì hay nhờ má thề. Ông này có một con cú không ta? Ui mọi người ơi, mấy con này nó cắn đau lắm nè. Để tôi lập nó chết nè. Còn nguyên nhân game sao không có tiếng Việt là tại Việt Nam chơi game thuốc không nên họ không làm về thị trường ổn, có thể tương lai nó thêm được. Ý là nước game nước ngoài em, nước ngoài ta làm. Bây giờ Việt Nam mình Revelio. Việt Nam mình chơi game bản quyền nhiều lắm chứ bộ, đâu còn chơi game cà rắc nhiều đâu. Giờ Việt Nam mình hồi đó nó còn trợ giá bên trên stream cho Việt Nam mình, bây giờ nó không trợ giá game nữa mà hồi đó game stream Việt Nam mình nó rẻ lắm. Professor, như là I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow, like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to...
They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me, and he would have, had Serona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. Xoay nữa hả? They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. The restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Shall we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit, before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Revelio. Mình học những phép thuật để phòng vệ bản thân đã. Revelio. Ai da, đây rồi. Nó chạy lên trên đó. Đây, chìa khóa nằm đây. What? Revelio. Sao mình lại mất dấu nó nhỉ? Ê, con mẹ. Đây. Nó bay cái quần mẹ gì nó bay lên đó. À, trên đây có con bướm. Ok, trên đây có con bướm. Don't get too cocky simply because you had one victory over Sallow. He never backs down from the fight. Revelio. Mày khoan đã, cái chìa khóa mẹ nó. Heard you're defending Hogsmeade against trolls.
You know, there is such a thing as trying. Revelio. Protego. Lumos. Bấm nó ở trên kia mà bây giờ mình đéo biết lên sao rồi, có con chìa khóa mất tích luôn mẹ nó chứ, nó bay nhanh vậy. Bỏ đi. Revelio. Bố tiền sư nó đi nhanh quá. Đây giáo sư này. I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Có yêu cầu rồi mới chạy đâu. Seems Crossed Ones isn't as secret as it's believed to be. Đây ơi. Revelio. À, rồi tôi thấy cái đó đây rồi. Đây. Ôi giời, thục mẹ rồi. Má nằm đây mà mình chạy đâu chứ nhờ. Bên đây à? Revelio. Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. I know, Sebastian, I know. Hello, Lucan. Is the next round of Crossed Ones all? Why, yes it is. I'm ready for another round. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you... Yes, Sebastian. Then let's get to it. Chắc bạn mình chưa học chiêu lửa mà. Ready to get thrashed? Má, Apologies in advance. mình chưa học chiêu lửa mà. Vãi cá cất. Tôi chưa học chiêu lửa nữa mấy má ơi. Confringo. Potato. I'm the one! Don't shy away now. There goes my way. Leviosa. That's all you got. Act like a winner. Bạn ơi, hỏi chưa học chiêu lửa luôn bạn ơi. To do. Đùa. Bravo. I gave it my all.
You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Tôi còn chưa làm xong nhiệm vụ bạn ơi. Ôi. Hello, Lucan. May I use... Of course. Ready to have a try now? Ủa Phan. Actually, I might come... Suit yourself. Ô. Phan. Mình đang làm nhiệm vụ gì? Hello, Lucan. Glad you're keeping that. Ready to have a try? That would be wonderful. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Here. Excellent form. Leviosa. That's it. Bây giờ là phối hợp nè. Leviosa. Accio. Good one. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. Nó bảo mình hoàn thành 6 nhiệm vụ phụ cơ. Ok, trở lại chỗ giáo sư, ok rồi nha. Em đỉnh lắm cô ơi, 1 lần 1. Em còn nể em á cô ơi, chứ lần đầu em chơi em hơi ngáo thôi, chứ giờ cũng bớt ngáo rồi. Nó cũng chưa hết ngáo đâu, nhưng chỉ bớt thôi. Nhiều khi quýnh cái nút, nói chung là nút tay cầm của chị bây giờ nó mất mẹ hết số chữ A, B, X, X rồi. I trust Mr. Brattleby was able to... I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor? Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Trời. Xong rồi thầy ơi. Chết. Ok, bây giờ mình sẽ không cần cái kỹ năng này. Mình sẽ cho nó nút A đi. Ok. Không. Dạ, đầu tiên nè. Leviosa. Đây. Incendio. Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Đến đông. Trời ơi, thầy ơi là thầy nể em liền. Ở bên cô phải nể em liền ấy. Em đỉnh lắm, ai làm lại được em. Làm mà tới nỗi không còn nhiệm vụ phụ để làm luôn mấy má. Giờ phải làm nhiệm vụ chính à. Có nhiệm vụ phụ này. Revelio. Nhưng mà giờ này chắc có vẻ như chưa có hay sao ấy nhờ. Tới chỗ này mà không thấy đứa nào đứng để cho mình nói chuyện thì thôi đi thôi.
Phải có chìa khóa, phải có kỹ năng mở khóa. Con bướm đây. Oh fuck. Lumos. Bây giờ quan trọng mình kiếm chỗ nào? Con bướm ở đây rồi. Đây. Vô tình lầm được bí kíp là đây. Đây đúng nghĩa câu vô tình lầm được bí kíp. Lúc kiếm đéo ra. Lúc kiếm không ra, lúc thì chạy vừa nó ra. Revelio. Revelio. Rồi. Ah, there you are. Incendio. Em đốt thầy luôn. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her. That said. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I would... That man is But... Để tôi làm sao tôi tắt Protego. vậy? Lumos. Incendio. Bá mẹ về mà. Chết mẹ, bị cái gì rồi mấy má? Sao cái này đặt đéo được mấy má? Rồi, cú rồi. Incendio. Nó bị lỗi rồi anh em. Để tôi xếp cái. Rồi, tải lại trò chơi. Bị lỗi à? Đấy. Ah, there you are. Giờ nó mới mất cái này. Revelio. Trời ơi, nãy bị lỗi. Mẹ. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Đến gặp Sebastian. Ok, nói chuyện với Sebastian. Đây là dân chơi cấm thuật. Sebastian là chính là dân chơi cấm thuật. Sebastian, dân chơi cấm thuật đây. Sebastian, there you are. There you are. You promised me an explanation for what happened in the Three Broomsticks. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about? Nó liên quan đến... Thì nói thằng này biết luôn. Mà mình nói đi, mình chơi thằng này nó tốt mà. Seems he's working with Ranrock. And Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this portkey. A portkey? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You can't be serious. Deadly serious. Professor Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian.
You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Ok. Thank you, Sebastian. I'll meet you later. Gặp gần tối nay nhá. Mình đi ngủ nha. Ok. À không, tôi đi ngủ chứ phải là tụi mình đi ngủ chung nha. Mình đi ngủ rồi, giờ tới gặp Sebastian. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Ok. Oh, thấy không, thanh niên này tốt lắm. Trộm cắp là thanh niên này tốt lắm. Tôi sẽ cho nó nằm. Khúc này thì chắc là mình không có cần cái phép thuật sáng đâu nhỉ. Okay. Này xem like xoay quá xá, không biết xem hết được không đây. Thì bên mạng mà chịu thôi bạn ơi, giờ bạn dùng mạng đó thì chịu. Silent as a grave. Đánh lạc hướng liền. Trời, easy game. Blast! The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Is someone there? Is that you, Peeves? The key. Here it is. Giáo sư, liệu tôi có tự cái này mình đọc đéo được rồi. Good gracious, what a mess! Bạn sẽ không biết mình. Đây đấy. That wasn't so difficult after all. Now, to find that book. Nhìn hay đấy. Revelio. Ê, cái gì kêu ấy? Ở bên ngoài kia mình chưa có làm được. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ghost, don't let her see you.
thu hút hết rồi. Đi thôi. Should be in the club. There's no need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else is... Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No, we've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Mình chỉ việc mở ra và lấy thôi. Revelio. Ở đây có con cú nè. Ở trong thư viện có một con cú nha. Ok. Trong thư viện có một con cú. Who have we here? Sebastian Cello and his new little friend, out exploring where they shouldn't be. Naughty, naughty, you'll get caught. Peeves, don't I'm you... going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Quá thấy ghét. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Đừng có gặp rắc rối đấy. Tôi có tên cậu được không? Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, where's that damned poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Bây giờ mình phải lấy cái phép thuật Reparo. Revelio. Of course. Traces of ancient magic. There must be more to this room. Thu găng tay vàng. Fuck. Thế chứ. Phải thế. Găng tay vàng. Revelio. Avelia. That's it. Là nó. Ok, nó sẽ dẫn mình đi đâu? Mình đi tới đâu là ánh sáng tới đó ư? Hướng xịn. Bóp. Đồ vàng nhiều quá anh em. Sướng thiệt. Gì đây? Nice. Mình lại không thích mặc cái kiểu này. Ok, mình thích mặc kiểu này. Nhìn nó lại đẹp hơn. Revelio. Where might this lead? Mình giờ mạnh phết. Revelio. Accio. Incendio. Revelio. Not surprising. Guards at the ready. Không bất ngờ gì cho lắm.
Revelio. Revelio. Levioso. Cái này mình tạm thời không giữ được kìa. Fuck, tí nữa là gớm. Revelio. This must be the way forward. But to where? Nearly there. Best keep my wits about me. Okay. It is a book after all. Xấu bình mà nó làm mình phát hết mẹ luôn. Chỉ là mấy con quái chát riêu này thôi. Vô mình sẽ thấy ký ức của một ai đó.
Hình như của tôi cũng bị quay á mọi người ơi, tôi coi tôi cũng bị chậm nhịp thế nè. Mọi người nghe giọng tôi có to quá không? Tiếng kem có to, lớn át tiếng nói hơn. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. Nếu mà coi mà nó không quay á, As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Nhỏ có vẻ tự đắc. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Đốm hư ơi là hư. Revelio. Ở đây có chìa khóa này. Revelio. Vậy là nó ở trên lầu hả?
Handy resource indeed, your field guide. I've most pleased to be included. Mô tả nội dung thư đầu tiên của Hogwarts. Revelio. Có bộ hết rồi. Protego. Lumos. Nó nằm ở một cái bức tranh trên đây thôi. Gần đây thôi. Lumos. Revelio. Đây. Lumos. Gần đây thôi. Revelio. Reading can be as magical as any spell. Why can't students see that? Ủa sao giờ bà thấy mình luôn à, mình không bị gì hết vậy? Thiệt là nạ nung. Giờ bà thấy chắc là trời sáng rồi nên mình có thể vô được thư viện. Có thể là trời sáng mình vô được thư viện. Lạ nhờ. Revelio. Ở đây có một cái chỗ khóa nữa. Vậy là cái thằng chìa nó chỉ nằm đâu đây. Mà tạm thời giờ mình phải đi làm nhiệm vụ. Mà khoan, mình có nhiệm vụ phụ không nhỉ? Không có. Thì thôi. Revelio. Trường Hogwarts rộng thật. Nhiệm vụ. Thư tịch cổ và sự khổ đau. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains.
Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Revelio. Don't get too cocky simply because you had 1 victory over Sallow. He never backs down from a fight. It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Hả? Mở bản đồ. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Thực hành kết hợp phép thuật 2. Revelio. Incendio. Revelio. Revelio. Accio. Levioso. Incendio. Revelio. Incendio. Thiêu nó luôn ngủ không được. Ok, giờ nói chuyện với thằng này. Future champion coming through. Chào Lucas, tôi muốn tập luyện với hình nợ. Xin chào Lucas, còn búa đâu được. Hello, Lucan. Excellent idea. That would be brilliant. One, if you need to stop practice. Accio. Incendio. Levioso. Nicely done. Accio. Incendio. Excellent 4. Excellent 4. Accio. Incendio.
Leviosa. Next time, perhaps. Lại. That was something. Nó hơi. Accio. Incendio. Keep trying. Bấm quá hết. Accio. Incendio. Leviosa. Accio. Chưa hồi kịp à mẹ. Phải cất phải ba. Incendio. Leviosa. Accio. Incendio. Good one. Impressive one. Thanks, Lucan. I'll stop. Seriously. Well, plus, you'll be... Hello, Lucan. Is big match today. It all comes. Ready for a shot at... I certainly... Brilliant. Are you dealing with... Nhiên là Sebastian. Yes, Sebastian. Then let's get started. Giờ đấu nè. We can make this a real victory. Biến nó thành một chiến tích. That's the spirit. Đủ 14 đấu 2 mà tưởng gì. You're better than that. Incendio. Hey. Don't shy away now. Come on. Bại mẹ rồi, má nó dồn dở đèo của mình nè. Con mẹ nó chứ. Yes. Very well. Má dở đèo của mình nè. Give him what for. Confringo. Incendio. Is that all you've got? Accio. Incendio. Take Leviosa. Confringo. I'm the one. Ây da, lửa cháy. Care to try? Yes, I'm ready. Very well. Good. Confringo. Confringo. Potato. Sendo. Incendio. Potato. Stupefy. Fringo. Leviosa. Confringo. Accio. Incendio. Leviosa. Khoan, bấm lộn quá. Ôi, bấm lộn nè. Care to try? Yes, I'm ready. Rồi, lại nè. Confringo. Confringo. Incendio. Leviosa. Confringo. Potato. Act like a winner. Incendio. Accio. Leviosa. Leviosa. Hagen. Confringo. Leviosa. Accio. Incendio. Leviosa. There goes my wager. Té mà cũng dính à. Mẹ. Care to try? Cái này mới đấu mới khó Yes. này. 4 đứa quýnh thì hơi khó thiệt. Mà mình chưa giết được thằng đéo nào cả. Leviosa. Confringo.
try again? Yes, I'm ready now. Very well. Confringo. Leviosa. You're better than that. Incendio. Come on. Leviosa. Incendio. Ôi bị trưởng này mà dính đâu dính sao ta? Mẹ. Nếu còn Care máu to try again? Yes, I'm ready. thằng Lucas kia tao nhìn tao chán lắm rồi. I'm the one. Leviosa. Incendio. Leviosa. Potato. Confringo. Leviosa. Confringo. Confringo. Leviosa. Incendio. Accio. Incendio. Má trời ơi, thua. Phải giết được. Care to try Tại vì again? đông quá, mình không có con máu. Yes, I'm ready. Very well. Thằng Lucas nó thấy chán luôn, kêu phá thua hoài thế má. Potato. Give him what for. There goes my wager. Confringo. Trời ơi. Nó cùng vô đánh thua không à. Care to try again? Yes, I'm ready now. Nó bu vô đánh tôi không à. Confringo. Leviosa. Potato. Một thằng đi. Confringo. Hai thằng đi. Incendio. Confringo. Dindo. Sendo. Confringo. Act like a winner. Confringo. Incendio. Leviosa. Don't throw away now. Incendio. Má, kinh vãi đấy. Confringo. Incendio. Leviosa. Má, kinh vãi đái à. Mẹ phải giết được một con. Không giết mất hoài. Thế tụi nó không chết thì trâu Care to thế. try? Yes, I'm ready. Confringo. I'm the one. Incendio. Potato. Accio. Leviosa. Confringo. Leviosa. Accio. Leviosa. Leviosa. Come on. This isn't funny. Incendio. Potato. Trời ơi. Berry còn không kịp nữa à. Tập Berry rồi. Yes, Confringo. Confringo. You're better than that. Incendio. Accio. Leviosa. Leviosa. Con. There goes my wager. Con. Incendio. Leviosa. Accio. Leviosa. Leviosa. Incendio. Con. Leviosa. Cho nó bay Is lên that all đó. you've got? Accio. Cho nó bay lên đó. Một con. Leviosa. Ok, một con. Protect. Chết mẹ. Incendio. Bố chân mày. Leviosa. Lên, lên, lên. Confringo. Glad I didn't bet on that round.
là vinh dự. I'm just... Mình không thể nào mà mình nói mình may mắn được. Thank you. Mình đỉnh của chết mà. Yes. Mình đâu thể nào dùng từ may mắn được trong những tình huống như thế này. Nghệ thuật chống hắc ám. Ok, giờ mình sẽ học nghệ thuật hắc ám đây. Mẹ, quýnh không có máu mà bơm. Chưa gặp cái ông kia nữa nha, mình chưa gặp cái ông chỉ mình mở khóa nữa ta. Revelio. Bữa tôi đấu trận này phải mất cả hơn nửa tiếng hay 1 tiếng đồng hồ đấy. Nay là mất ít rồi đấy. Đây gọi là chơi giỏi rồi đấy. I hope you were able to take care of everything. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Bombaya. Này giống như tước vũ khí nè. Good work. The dummy is here if you wish to stay and practice. Cái này giống như tước vũ khí hơn. Đây. Mốt mình sẽ có mốt mình sẽ có thêm mấy cái khung để mình đặt vào. Ok nha. Đầu tiên là Accio. Incendio. Levioso. You seem to have the right thing, but keep practicing. Expelliarmus may save your life đây là one tước day. vũ đủ phép và khí giới từ tay kẻ thù. Ồ, cái này là tước vũ khí. Ok, cảm ơn thầy cô nhá. Ok, lớp học thảo dược. Ở đây mình tới học lớp học thảo dược rồi đó. Revelio. Cả như ở đây không còn gì cho mình lấy nữa. Mẹ về hay sao mà mấy đứa trong hốc á. Mới về hả? Không. Bá mẹ về. Đợi chị xíu nha.
Tao sẽ bập đập vô mặt mày. Không tổ đồ. Ăn hết kem chưa đây? Ăn hay là bỏ đây? Rồi bị mẹ chửi nữa nè. Bay qua. Mẹ. Học rồi. Ok. Lại nè. Yes. Phải nhanh tay lẹ mắt. My little brother. Revelio. Ở đây có một cái này cho mình đốt. Ok. I really have made a mess of things. Revelio. Con nhỏ này có nhiệm vụ phụ à? Is everything all right? Oh, hello. Cái con này nhiệm vụ phụ thì không cần đã nghe nó nói cái gì đâu. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. Trời ơi, nãy giờ One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Kiểu này giờ khác thì làm sao? Cái gì lỗ khóa thì không cắm được chứ nhiều lỗ cần cắm là sẽ cắm được ngay. Quan trọng là cắm được hay không. Kia mình kiếm cái gì á nhỉ? I'm going to have to use Accio to get... Got it. Only 4 more to go. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. 7 thứ hỗn hợp mà cậu ta tạo ra lên đồ dung dịch bọ cánh ngân hoàn hảo của mình. Cậu ta đúng là đồ cá biệt, luôn nghĩ như thế mình biết tất cả mọi thứ về độc dược, lúc nào cũng phá buổi học lớp của giáo sư. Với mấy cái thí nghiệm của mình khá chắc nếu như cậu ta không phải là cháu trai của giáo sư Whitley. Ok, Thà bị đuổi học rồi. Buổi tối nay là lầu cá tuyết sông khói. Tưởng cái này là cái gì? Nó chỉ là Revelio. đọc sách mà thở dài vậy má. Revelio. Accio. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Hello. Rồi đó. Hey. Hái chưa? Thank goodness some people are trustworthy. Mình được cái đồ, cái chui cầm thác này nè, cầm có đẹp không? Cái này thì nhìn giống tim chích quá, thôi lấy cầm này đi. Bạn có phần ôi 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 trời ơi mấy cái con quỷ này.
Ồ, nhảy lên. Nó leo lên. Trời ơi, không chụp ra, không móc ra được. Nó bắt ngạn ngay cổ họng của luôn. Nuốt có được đâu mà đòi nuốt không biết nữa. Cục bự quá mới đập diễn ra. We're learning in chance. I can't. Khổ thiệt. Đó, giờ mới đập diễn cho tụi nó ăn. Đói thì chồng tụi bay ăn. Is she growing Punja's onion again? Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Nó không chụp bình thường. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and patch out the soil. Đeo cái đó vô là sao nghe, làm sao nghe bà nói mà. Đeo cái đó vô bảo vệ tai thì làm sao mà nghe bà nói cái gì nhỉ? The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Ủa vậy là học chưa? Now for our next task, we'll be planting dittany at our... I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Con rất thích, gần như con bị điếc. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. It wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion. Well, as you all should know from Professor Sharp's can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Here, dear, and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you.
Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Ok. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put... Here we are. Home of the Chinese chomping cabbage. Now, see that dummy? Just toss the cabbage. That'll do the rest. Mình lấy hơi than. Chữ L. Chữ L và nhấn R để mở một công cụ gán cái gặm Trung Hoa, sau đó nhấn là để sử dụng. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining... You were? Dogweed and death? You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Hope those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my... Bây giờ thì làm cái nhiệm vụ nó đơn giản. Đơn giản như đang giỡn vậy. 500 mấy mét lận. 500 mấy... Ô, cái gì kìa? Lớp học gì đó? Từ từ có thêm nhiệm vụ kìa. Cấp độ 4, ok, qua chỗ này. Revelio. It's about time. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Shouldn't there be auras or someone from the ministry guarding the school after the... Mình phải làm hết mấy nhiệm vụ nó sẽ... Nữa hả? Ok. Em trốn đầy đủ chưa? Đây. Ok. Mở khóa. 3, 2, 1. 3, 2. 3, 2.
Đều đem lại tập trung. Phải tập trung thôi. Ly ít nói, Ly sẽ làm được, mà Ly nói nhiều rồi Ly không làm được cái con mẹ gì cả. Revelio. Revelio. Trời ơi, để tiền rõ nhiều. Tiền thì nhìn rõ nhiều. Có vẻ như là chính xác ở đây mình đã lục hết rồi. Ok, vậy vô đây. Luke and Brattleby must have nearly wet himself when you won every single crossed one today. Em ẩu quá. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Quay đều. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin rebellion. Professor Sharp must have learned a lot during his time as... Did I hear Professor Sharp? Remember, precision is... Revelio. Your potion stations organized and free of clutter. Here's the...
Sao? Proficiency and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be thorough. Quay lại sau 28 giây nữa. Thuốc, một thứ thuốc giúp tăng cường khả năng phòng thủ của người uống bằng cách phủ lên họ một lớp da cứng như đá. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Revelio. Wait, it's not supposed to... Ah! Get it! Dragon Dog! What happened? I was impressed. Oh! I'm glad. Merlin's beard. Good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. See you soon, no doubt. I brewed an Edgerus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Xong, hoàn thành từ 2 đến 6 Ok, bây giờ là hình như là xong rồi đấy nha. Gặp Nani. Nani thì nó là mình đang ở đâu nhỉ? Ở đây. Bản đồ thế giới. Vâng, mình chưa có dịch chuyển tới đây. Perfect. Rất perfect. Và mình nên dịch chuyển nó ở ngoài cổng nha. Mình ở ngoài cổng thì ở đây. Ok. Cửa chuồng của mèo á, chị đâu có cài chốt đâu, chỉ cần đẩy nhẹ là ra à. Revelio. Oh, everybody knows you. You can't imagine how inconvenient travel was. Mẹ kêu dai lắm, thiệt. Kêu dai lắm luôn á. Nhây lắm. Không bao giờ mà chịu ở yên trong nhà. Mẹ có tiền người ta thiến hết. Cho tụi bay không còn đi đâu kiếm gái, không còn máu chai nữa là tụi bay sẽ chịu ở nhà. Ô, mà cấp 2 à. Ô.
chạy bộ tới làm nhiệm vụ muốn chết luôn à. Au. Au. Mai mốt em có chổi bay. Cả cửa chim nữa. Mình có từ khúc này nè, mình có thể bay từ qua đây nè để coi. Mình có mà. Vậy mà mình chạy. Má, phải cung cấp sao? Sao mình toàn đi đường xa không thế nhờ? Mày thông minh đấy Ly. Rất là thông minh. Revelio. Cái nào màu trắng mình bỏ hết đi. Tại cái màu trắng bán được có 50 hoặc 60 đồng thôi. Bán được có 60 đồng thôi thì giữ làm gì? Để chật rương. Ủa tiền mà mày cũng full nữa hả trời? Revelio. Ở đây có một cái hang. Ha, mình chưa sử dụng được mấy cái này đâu, thôi đi. This could prove dangerous if I'm not careful. Hiểm hơn nếu mình không cẩn thận. Không có gì phải cẩn thận. Cái gì vậy? It is good to see you, my friend. How nice to see you, my young friend. Revelio. Hello, friend. Trời, phải giấu tiền từ đây vậy thì tao bố mày. Ok, để cho em bán ít đồ. Hello, sir. What do you have for sale? What can I help you with today? Thiệt sự mua máu ấy. Ah, yes, a wonderful choice. Tối cường dược tăng sát thương phép thuật cho người uống. Ok. Rồi, bán đồ. I'll have no trouble selling this. Thank you.
Hope to see you again sometime. Revelio. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. Em là cái độc như thế là chết rồi. Pardon me, is everything all right? Hardly. Nhiệm vụ phụ thì không cần phải biết nó nói cái gì. It was nice meeting you. I wish it had been under better circumstances. After what Ranrock did to that goblin banker at Gringotts, I shouldn't be surprised at what happened to Arn. Accio. Incendio. Protego. Leviosa. Accio. Incendio. Leviosa. Protego. Vợ thông cảm dạo này thiếu hơi vợ quá nên nó vậy. Ủa thế hả? Định thiếu lâu rồi á, đâu phải bây giờ mới thiếu đâu. Thế là Lưu bị nha. Accio. Incendio. Protego. Revelio. Thu nhập các trang giấy. Accio. Incendio. Past the ruins. I'm on the right track. Hết xoay xem được bó tay. Cái hồ nó xoay nữa, bây giờ mạng 3G thì nó chạy thôi, chung là chịu. Tôi coi bữa nay mạng của tôi cũng bị smart down nè. Incendio. Leviosa. Leviosa. Tôi coi phải delay tới tận 15-20 phút trước sau thì nó mới ok nè. Chứ còn mà nó chạy bằng nhau nó chạy không nổi luôn ấy, nó thẳng ra nó chạy không nổi luôn bạn. An encampment. This must be it. Hẳn là nó rồi. Looks as if there's more than one way to go. Incendio. Arn will regret not joining us. If he doesn't come round now, Accio. he'll be made even more of an example. Leviosa. How many of you are there? Accio. Leviosa. Incendio. Trộm lấy của nó. Tên xạ thủ. Trộm lấy của nó. Trộm lấy của nó là trộm cái đéo gì rồi. Ủa mình đang trộm cái gì của nó? Accio. You can't stop us. Leviosa. Leviosa. Prepare to surrender now.
Incendio! Merciless! When do you think you give up? An utterly pitiful display! Oh my god. Chị, nãy chạy không nổi giờ ổn rồi. Má, sao thế nhỉ? Looks as if there's more than one way to enter. How many of you are there? I won't round until you're dead. Ây da. Béo này. Đứng con sở thủ bằng. Cái chiêu này tên là gì? Acco. Leveso. Sucker. Đâu có cái chiêu gì đâu trời. Chiêu kia ở trên không 10 giây, ok. Leviosa. Accio. Incendio. What the fuck? I've been fighting since before you were born. Leviosa. Easily What the diverted. fuck, man? Leviosa. Accio. Not quick enough. Leviosa. Expelliarmus. You won't stop me. Leviosa. Enough of this nonsense. Accio. Not quite. You are not. Expelliarmus. Pity. Not quite. Leviosa. Accio. Pity. Expelliarmus. Má, ui tự nhiên giật mẹ mày. Leviosa. Accio. You won't get away with that. Mẹ không giữ được nó tới 10 giây à. Rồi ok, bây giờ sẽ giữ nó. Incendio. Leviosa. What are you doing? What is this? Accio. Leviosa. That was pitiful. Expelliarmus. Accio. That was unimpressive. Incendio. Mẹ mày nó giữ mày 10 giây mà mày không cho tao giữ luôn. Over here. Ai đã chụp. Fuck. Leviosa. Accio. You are. Put me down. Leviosa. That was quite something. Now, to Freon's cards. Fuck. Revelio. Má mấy cái nhiệm vụ này bực bội quá. Cái gì đây? Nên là cái gì? Accio. Đu lên, leo lên được thì mày xuống được nha, không có kêu chị mày nha. Leo được thì xuống được. Ok chưa? Cái này là đặt cái gì trời? Revelio. À chắc là mình kéo cái này
này để ở đây, ok. Levioso. Accio. Quite an enchantment. The carts are returning to on. Hình như là mình phải kéo. Nếu tôi nhớ không lầm á là mình phải kéo cái viên này mình đặt ở đâu nè. Revelio. Accio. Không phải hả? Chắc là mình chưa làm được. Revelio. Chưa làm được. Không có gì cho mình lấy, chỉ có trên đây có đồ. Giờ làm nhiệm vụ gì cũng phải chạy bộ mà chết đi được. Accio. Incendio. Levioso. Expelliarmus. Ấy da. Để làm nhiệm vụ cho mấy con cặp này nó quýnh. Mình phải mốt mình phải làm cái bắp cải này nhiều nhiều mới được. Mẹ nó làm mình té chết mẹ. Má quýnh vậy được 175 làm nhiệm vụ vậy được 175 FZ. Trời ơi, chạy bộ nữa hả? Accio. Incendio. Cái này lên level nó không có tăng đam cho nhân vật của mình lên, nó chỉ có mình có mặc đồ. Accio. Incendio. Levioso. Nó không có nâng đam. 8 legs is simply too many. Máu à. Với để khả năng mình mặc đồ level cao để nó tăng đam lên thôi, chứ còn mà kêu nó tăng đam lên khó thì ý là phải cho mình nâng cái gì tăng đam lên ha, không. Tiếc tiếc. Chỉ là mình lên level cao cái mình khỏe máu. Đã. Tối là vẫn ngồi bán hàng. Hello, Mr. Semi.
What can I do? What do you have? Có bán máu không? What can I help you with today? Không. Xua. Lại một đội Hope to level see you 15. again sometime. Ok, ông ơi, hàng của ông đã xong. Nhiệm vụ của ông cũng vất vả đấy. What? All the best to you. What's my car, right? Yeah, just show you my... Ôi dồi, rảnh quá. Bên kia có nhiệm vụ phụ nữa. Nhiệm vụ phụ gì á? Từ từ làm phụ xong tới chính. Might I beseech you for some assistance? I do hope you find the astrolabe. It would mean so much to our family. Sounds as if her astrolabe is just northeast of the dock. I should dive down and see. Lặn xuống hồ, what the fuck? Cỡ mà. Nghe nó đào cát là mày chuẩn bị vô mày phá theo. Mèo ta đào cát là nó đi tiểu thiện, còn mày đào cát làm gì? Mày bới lên hả? Phá rồi giỏi. This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. Ôi ôi. Fuck. Cái đây có đồ mấy má. Wow. Ngon thế nhờ. Wow, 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 xuống kiếm đồ vàng không? Oh. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Con thế nhờ. Xuống kiếm được đồ vàng, đồ cam. Ý ra game này nó phải làm cho được khó, là muốn kiếm được đồ vàng phải là rất khó, thì đồ vàng nó mới mạnh. Đằng này đồ vàng kiếm tùy theo cấp độ level càng cao thì cái chức năng của nó mới càng nhiều. Đây. Mình không đeo bao tay. Lượm được cái này màu vàng nữa đúng không? À không, màu tím. Thế nó cũng chẳng có con mẹ gì nhiều, thôi mặc cái này đi. Ok. Vẽ đa mình cũng ok rồi đó. Em tới chị ơi. I trust you didn't find die too terribly difficult. Ủa có lặn đâu mà nó nghe nhân vật mà giống như nó vừa mới lặn. Thank you again. And I do hope you keep diving. You certainly have a knack for finding treasure. Đồ mình hồi nãy ướt mà nay nó đã khô nhanh thật sự nha. Ok, làm nhiệm vụ chính. It is good to see you, my friend.
Hello, Natty. How are you? I am well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right at the moment. If you don't mind my asking, why were they looking for you? They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. When were you at Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. What does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Sorona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own. And you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen and find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Be on your guard. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? They must have come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be... Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! I hope you have your own. This is a hard way to get yourself... I'll watch the light go out of your eyes. Tao sẽ viết này. Ok. Đây là ở bộ sưu tập trong cuốn sách cẩm nang sẽ cập nhật các thể loại quy định mới. Bạn có thể có những thông tin hữu ích kể địch bằng ngắn hạn như điểm yếu của chúng, một số thần chú. Look, I'm not going anywhere. How long will To your knees. Đùa hả mày? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. Không biết bơi. Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why two Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous.
Best get moving on my research before they return. Nghiên cứu gì? You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Thật phi thường, cháu nghĩ Merlin chỉ là một truyền thuyết. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol in the center. That started me thinking, what if... The mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. Sure. I brought a trunk chock full of mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Lấy cẩm nang. This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the mallowsweet. Lovely. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? The vines disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. Incendio! I am curious about these pyres. Accio! Tôi nhớ tôi làm cái này, tôi làm sao tôi quên mãi. Levioso! Accio! Expelliarmus! Incendio! Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Sau này mình có lửa bắn từ xa thì ok. Merlin's beard! How beautiful! Đẹp tuyệt vời. What a day! I can hardly believe it. Ok. I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work? I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Ok, thôi mình nghỉ thôi mọi người ơi. Nghỉ thôi Trung ơi, nghỉ nha mọi người. Chúc anh em xem lại livestream vui vẻ nha. Bữa nay tới đây của mình là kết thúc thôi. Bye bye mọi người. Bye bye, chúc mọi người ngủ ngon.